Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong thế giới Jujutsu Kaisen, bên cạnh chú lực và mức độ trẻ trâu thì chú thuật đóng vai trò vô cùng quan trọng. Nếu ví chú lực là điện nước thì chú thuật chính là cách con người tận dụng nguồn điện và nguồn nước đó. Tức là điện nước càng đầy đủ, tâm hồn càng đầy đặn thì pháp sư đó sẽ càng nguy hiểm. Xuyên suốt chiều dài lịch sử, bên cạnh những chú thuật quốc dân được sử dụng rộng rãi như cường hóa cơ thể và các giác quan, thì có rất nhiều chú thuật bẩm sinh, chỉ duy nhất một người, một gia đình hoặc một dòng tộc có thể sử dụng. Trên thực tế, chú thuật chiếm khoảng 80% sức mạnh thực sự của các chiến binh và dựa vào đó người ta có thể đánh giá thực lực của họ. Thế nên người có chú thuật mạnh nhất gần như là người có tiềm năng phát triển lớn nhất, nhưng chưa chắc đã là người bá đạo nhất thiên hạ. Vậy nếu đặt tất cả chú thuật của Jujutsu lên một bảng xếp hạng, thì theo anh em đâu mới là chú thuật mạnh nhất? Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki trả lời câu hỏi đó thông qua top 10 chú thuật mạnh nhất series Jujutsu Kaisen, một danh sách có thể không thú vị nhưng rất bổ ích cho những ai yêu thích bộ anime này. Theo cảm nhận của tớ thì đây là một chú thuật cực kỳ mạnh mẽ, chỉ tiếc là nó lại rơi vào tay một ông thanh niên không để lại quá nhiều dấu ấn trong series, không sở hữu khả năng cho phép đảo nghịch chiều cao, nhưng với nó Awasaka có thể khiến những đối thủ dù mạnh hơn rất nhiều phải thất bại đau đớn. Về cơ bản, chú thuật đảo nghịch cho phép chuyển đổi những đòn tấn công từ mạnh mẽ chuẩn men thành yếu đuối thục nữ và ngược lại. Thế nên khi giao chiến chỉ cần kích hoạt đảo nghịch, Awasaka sẽ miễn nhiễm hoàn toàn vào những đòn tấn công. Đó là cách hoạt động khá đơn giản nhưng để sử dụng thuần thục được nó lại cực kỳ phức tạp. Bởi đôi khi nếu kích hoạt quá sớm thì người sử dụng sẽ bị lực đẩy trong không khí giết chết, còn nếu kích hoạt quá muộn thì sẽ ăn trọn những đòn tấn công của đối thủ. Trải qua nhiều năm giả vờ không thèm để ý đến Satoru, Awasaka đã thuần thục đảo nghịch đến mức chỉ những ai đủ tinh tế và phân tích trận đấu tay tinh mới có thể nhận ra bản chất của nó. Thế nhưng chú thuật này vẫn có những điểm yếu nhất định là nó sẽ không thể chống đỡ cả hai pha chuẩn men và thục nữ một lúc, hay có giới hạn lượng sức mạnh tối đa trong quá trình đảo nghịch. 10 bóng là chú thuật gia truyền trong gia tộc Chunin. Với nó, Megumi có thể thu thập và dùng chú lực để triệu hồi tối đa 10 thức thân. Trong trận chiến giành giật trái tim của Itadori, Sukuna đã nhận định thập bóng là một chú thuật đặc biệt khi không cần trung gian qua bùa chú, bùa hộ mệnh hay vật nuôi, mà nó được thực hiện bằng những pha quay tay thầm lặng trong bóng tối. Đây là một điểm rất mạnh với thức thần thư, bởi cách thức triệu hồi đó sẽ làm tăng khả năng cơ động và tốc độ hội đồng trong trận chiến. Với thập bóng, Megumi không thể tung chưởng như tung chảo vào mặt đối thủ để qua đó tự tin đánh bại Sukuna như ông thầy nào đó, nhưng bù lại cậu có thể triệu hồi một lúc nhiều thức thân và phối hợp chúng với nhau để tạo thành các combo thiên biến vạn hóa. Và biết đâu vào một ngày đẹp trời nào đó, mi bóng không cần chơi đồ nhưng vẫn có thể múa tay nhanh như khá bảnh múa quạt, lúc đấy lại có thể hạ đẹp Sukuna thì sao nhỉ? Ngoài ra, thức thần cũng mang đến những hiệu ứng đi kèm như đánh hơi và nuốt chửng linh hồn, khống chế đối thủ hay tấn công mục tiêu bất ngờ. Thậm chí Megumi có thể triệu hồi cả những thức thần đủ mạnh để chiến đấu với nguyên hồn đặc cấp. Thế nhưng cái gì cũng có hai mặt, chỉ có mặt của thằng editor là không có người yêu. Dù có thể triệu hồi cũng như tùy ý thu về, nhưng nếu chẳng may bị giết, thức thần của Megumi sẽ một đi không trở lại. Cậu có thể triệu hồi thức thần mới hoặc chuyển hóa nguồn sức mạnh ấy sang cho một thức thần khác. Tuy nhiên, thứ đặc biệt nhất khiến tớ đưa thập bóng vào danh sách này và xếp nó ở vị trí thứ 9 đó là bát thủ trường kiếm thần tướng Mahoraga. Một thức thần mà chỉ cần triệu hồi thì ngay lập tức cái tên 10 bóng sẽ chỉ còn là bóng đêm của giết chóc kinh hoàng. Mahoraga là thức thần mạnh nhất mà dân chơi bóng Megumi có thể triệu hồi, nhưng chưa một pháp sư nào có thể thanh tẩy và thuần hóa nó. Thế nên khi xuất hiện, thần tướng Mahoraga sẽ ngay lập tức giết chết người triệu hồi và những thực thể trong tầm mắt. Với sức mạnh khủng khiếp, cùng khả năng thích nghi và tái sinh vô cùng mạnh mẽ, Mahoraga được Megumi coi là kế sách cuối cùng trong trường hợp anh muốn kẻ thù cùng chết với mình. Các cụ có câu rừng là vàng, biển là bạc. Thực vật và thủy triều thảm họa chính là chú thuật tượng trưng cho hai thứ thiêng liêng ấy. Với thực vật thảm họa, bên cạnh màn bốc máu bốc giáp hắc game khủng khiếp, Hanami còn có thể biến ảo ảnh của những thực vật bị nguyên rủa thành hiện thực. Sức mạnh này mang đến cho hắn ta khả năng tạo và điều khiển hàng trăm loại thực vật với vô vàn những công năng đặc dị mạnh mẽ, như tạo ra một khúc gỗ rồi đi thông ống cống người khác, hay biến thực vật thành dây leo thay cho dây thừng để trói chân đối thủ. Thậm chí khi cao hứng, Hanami còn có thể dùng những bông hoa để vô hiệu hóa ý chí chiến đấu của kẻ địch. Ngoài ra, thực vật thảm họa còn cho phép người sử dụng hút sinh lực của những người xung quanh rồi chuyển nó thành chú lực. Tức là nếu chiến đấu ở môi trường rừng thì nước độc, thì thanh niên yêu cây cối này sẽ là một thực thể vô cùng đáng sợ. Còn về phần thủy triều thảm họa, nó sẽ cho phép Dragon tạo ra một lượng lớn nước và vô số các sinh vật biển. Về cơ bản, những sinh vật này là các thức thân và chúng còn có khả năng bay lượn trên không trung. Dù khá yếu thế nhưng với tiêu chí số lượng đè ngộp chất lượng,
Cứ tưởng tượng bị vài trăm đến vài ngàn con sứa tấn công là anh em hiểu cảm giác thốn thế nào rồi đấy. Tuy nhiên bành trướng lĩnh vực mới là thứ tạo nên sự đáng sợ của chú thuật này, như biển cả nổi giận. Khi thi triển nó sẽ tạo ra một hòn đảo nhiệt đới, nơi mà những thức thần của Dagon có tỷ lệ cực cao cắn trúng mục tiêu. Nếu dừng vào biển chú thuật của hai người anh em thiện lành có mức độ hủy diệt ở cấp làng và thành phố, thì lửa thảm họa của Yogo mạnh đến mức trong chớp mắt có thể thiêu rụi toàn bộ con người của đất nước Nhật Bản. Bên cạnh khả năng xào và sấy đống hành được Gojo Satoru tươi cười trao tặng ở đầu phim, chú thuật lửa mang đến cho Yogo những pha tung chưởng như tung chảo bằng lửa vào mặt đối thủ. Hắn cũng có thể điều khiển dung nham hoặc tạo ra một quả cầu lửa khổng lồ với mức độ phá hủy tương đương với một thiên thạch, có ngoại hình và tính cách đậm chất tấu hài khi vác cả ngọn núi Phú Sĩ trên đầu. Nhưng thực chất thì chú thuật của Yogo cũng cho phép hắn tạo ra các núi lửa phiên bản nhỏ, thứ có thể thực hiện những cú phụt và phá hủy mọi thứ trên đường di chuyển. Có cách hoạt động gần giống nhưng có thể nói thao linh chú thuật của Geto Suguru là một bản nâng cấp cả về số lượng lẫn chất lượng của thức thân. Nó cho phép người sở hữu hấp thụ hay thu phục nguyên hồn bằng cách ăn hoặc liếc mắt đưa tỉnh với chúng. Về cơ bản, giới hạn số lượng của chú thuật này vẫn còn là ẩn số, nhưng Geto từng nắm trong tay tới hơn 4.000 nguyên hồn cấp bậc khác nhau. Điểm đáng sợ nhất của thao linh thuật là nó có thể biến những nguyên hồn đặc cấp thành thuộc hạ, và trong trận chiến Geto còn có thể gom tất cả đàn em mình sở hữu vào một nguyên hồn duy nhất để tấn công đối thủ. Điểm yếu lớn nhất của thao linh chính là pháp sư thi triển, vì họ chủ yếu chiến đấu bằng các nguyên hồn nên khả năng cận chiến cũng như sức mạnh vật lý tương đối yếu. Nhưng Geto đã khắc phục hoàn hảo nó bằng cách liên tục cho dồi kỹ năng võ thuật và khả năng cận chiến. Ngoài ra, để hấp thụ nguyên hồn, đòi hỏi người đó phải có gu ăn nhậu thuộc hàng độc lạ, bởi Geto từng nhận định chúng có mùi như một chiếc rễ vừa lau một đống nôn mỡ. Cứ tưởng tượng ăn cái đống đấy mấy nghìn lần là thấy nó kinh khủng cỡ nào rồi đấy anh em. Nếu thao túng nguyên hồn cho phép sử dụng số lượng lớn các nguyên hồn để tấn công mục tiêu và điểm yếu nằm ở pháp sư thi triển, thì thao túng linh hồn của Mahito cho phép tùy ý chỉnh sửa linh hồn của hắn hoặc của người khác và nó gần như không có điểm yếu. Về cơ bản, để thao túng linh hồn lên người khác, Mahito ít nhất phải một lần chạm vào xác thịt của đối phương. Sau khi cú chạm yêu thương được thực hiện, nếu Mahito can thiệp vào linh hồn thì ngay lập tức cơ thể mục tiêu cũng sẽ bị biến đổi theo. Với khả năng đó, Mahito có thể chữa lành mọi vết thương, hay tạo ra đôi cánh để bay lượn hơn cả chim, hoặc uốn éo cơ thể để tránh né những đòn tấn công. Với tài năng phẫu thuật thẩm mỹ kiêm phẫu thuật tay chân thượng thừa, nên đa số những người được Mahito chạm vào để nhanh chóng đi về miền cực lạc. Một vài trường hợp sống sót thì thân tàn ma dại, trở thành thứ đồ chơi tiêu khiển cho hắn ta. Khi giao chiến, các pháp sư có thể cường hóa chú lực và linh hồn để ngăn chặn những pha thịt đâm vào thịt của Mahito. Thế nhưng sau 3 cú va chạm, linh hồn mục tiêu sẽ bị hắn thao túng. Với thao túng linh hồn, Mahito gần như là một kẻ bất tử khi không ai có thể gây tổn thương cho hắn. Tuy nhiên, trải qua nhiều lần ngâm cứu thì người ta biết được những người có hai linh hồn trong một cơ thể như Itadori và Sukuna có thể làm được điều đó. Ngoài ra, những thành phần bá đạo trong từng tấn gạo như Gojo Satoru cũng có thể tiêu diệt được Mahito. Vâng, nếu hàng ngày chúng ta được xem những tin tức giật gân bốc lửa như tiến bạn lên bàn thờ vì bị hỏi khi nào có người yêu, hay cho bạn ăn chuối xanh vì bị cà khịa khi đang tâm sự kín, thì trong Jujutsu, những lời nói cay độc từ linh ngôn chú thuật cũng mang đến sức sát thương vô cùng khủng khiếp, được gọi thân mật là chú thuật khẩu nghiệp. Linh ngôn cho phép đưa chú lực vào lời nói và bắt buộc những ai nghe thấy phải tuân theo nó. Ngoài ra, những lời sấm truyền từ linh ngôn còn có thể trở thành thực tại ngay lập tức, như núi lửa phun trào hay tạo ra một trường lực cực lớn để nghiền nát mục tiêu, mang trong mình khả năng cân mọi thể loại chửi thuê chửi mướn trong thiên hạ. Linh ngôn chú thuật cực kỳ đa dạng trong cách thức và địa bàn hoạt động, từ livestream cho đến các cuộc gọi điện thoại, là một chú thuật vô cùng bá đạo. Sau khi sao chép linh ngôn từ Tego, Yuta đã thẳng tay ra lệnh cho hơn 4.000 nguyên hồn của Geto phải tự xử bằng cách tự tử. Ngoài ra, phạm trù hoạt động của chú thuật này gần như không có giới hạn và chỉ phụ thuộc vào cách thức phối hợp lời nói của người sở hữu. Điểm yếu lớn nhất của linh ngôn chú thuật là càng ra nhiều mệnh lệnh, người sử dụng sẽ càng gánh chịu nhiều hậu quả. Họ có thể bị khô cổ họng hay hộc máu mồm, chảy máu mũi, thậm chí là bị câm nếu sử dụng sức mạnh quá giới hạn. Ngoài ra, với những nguyên hồn càng mạnh thì pháp sư sẽ cần càng nhiều chú lực để đưa ra những mệnh lệnh. Trong trận chiến với Hanami, Toge chỉ mới sử dụng vài câu chửi xương xương nhưng đã hoàn toàn kiệt sức. Một điểm yếu chí mạng khác của linh ngôn đó là đôi khi những câu chửi thề hoặc mắng yêu trong lúc cãi nhau với người yêu cũng sẽ trở thành sự thật. Tuy nhiên, nếu chú thuật này nằm trong tay những pháp sư có nguồn chú lực vô hạn thì nó sẽ là thứ sức mạnh không ai muốn đối đầu.
Hiện chưa rõ chú thuật mà Sukuna sử dụng có tên là gì, cũng như tiềm năng của nó lớn đến mức nào, thế nhưng có thể khẳng định nó rất mạnh mẽ. Về cơ bản, chú thuật của ông ta cho phép tạo ra những vết cắt trong không khí, nó sắc và nhanh đến mức có thể cắt rơi toàn bộ cơ thể mục tiêu trước cả khi chúng nhận ra mình bị cắt. Ở đầu video, chúng ta đã được biết về sự đáng sợ của thức thần Mahoraga, một nguyên hồn mạnh đến mức chưa có pháp sư nào có thể thanh tẩy và thuần hóa, nhưng chính Sukuna đã sử dụng thuật thức của mình đánh bại và giết chết nó. Là chú thuật gia truyền của gia tộc Gojo và cũng được đánh giá là mạnh nhất ở thời điểm hiện tại khi Sukuna chưa bung hết lụa. Đúng như cái tên, vô hạn chú thuật sở hữu những khả năng gần như là không thể đong đếm. Về cơ bản, nó cho phép Gojo điều khiển chính xác không gian ở cấp độ thấp nhất là nguyên tử, qua đó kéo theo một chuỗi những chiêu thức hoặc hiệu ứng đi kèm, như là khiến bản thân miễn nhiễm hoàn toàn với các đòn tấn công, hay tạo ra một điểm có khả năng phân rã hoặc hội tụ để gây sát thương vô cùng khủng khiếp. Với nó, Gojo gần như là thực thể không ai có thể đánh bại. Hẳn nhiều anh em sẽ nghĩ chú thuật bá đạo trong từng hạt gạo thế này thì làm gì có điểm yếu. Vâng, tôi có thể thẳng thắn khẳng định điểm yếu của nó là vì quá mạnh nên sẽ không có nhiều đất diễn. Và cuối cùng, top 1 của danh sách này là một cái tên quen thuộc nhưng rất bất ngờ và thú vị, đó là chú thuật sao chép. Nếu vô hạn chú thuật hay na hai mặt chú thuật là hạng cực phẩm về sức mạnh, thì copy chú thuật lại đơn giản, dễ chơi và dễ trúng thưởng hơn rất nhiều. Với nó trong tay, chúng ta chỉ việc mượn tạm bất kỳ chú thuật nào mình thích về xài chơi, thậm chí còn khuếch đại nó lên bằng chú lực vô hạn của chính bản thân anh ta. Nói cách khác, chiến đấu với chú thuật sao chép chẳng khác nào đánh nhau với một phiên bản nâng cấp của chính mình. Bên cạnh đó, điểm đáng sợ nhất của chú thuật này là nó có thể copy vô hạn lần các chú thuật khác, tức là trong trận chiến, chúng ta có thể phối hợp cùng một lúc cả chú thuật của Sukuna và Gojo, hoặc phối hợp hàng trăm hàng ngàn chú thuật anh ta từng sao chép để chiến đấu bằng lượng chú lực vô hạn của chính mình. Dù rất mạnh nhưng chú thuật này đòi hỏi lượng IQ gần như là vô cực và khả năng kiểm soát thuộc tầm siêu máy tính để ghi nhớ cách sử dụng và từng kỹ năng triển khai chú thuật, bởi có những kỹ năng rất khó để sử dụng như vô hạn chú thuật. Gojo phải luyện tập rất vất vả mới có thể đạt tới mức độ phiên bản Saitama của Jujutsu Kaisen. Thế nên với tiềm năng vô hạn của mình, tất cả còn phụ thuộc vào khả năng khai thác của Yuta. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm qua về top 10 chú thuật mạnh nhất series Jujutsu Kaisen. Đó là những thông tin có thể không quá thú vị nhưng vô cùng bổ ích cho những ai yêu thích bộ anime này. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.